Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh MIT. Hôm nay mình có sửa chữa cái máy giặt LG, cái máy 11 cân. Thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho anh em cách chúng ta kiểm tra và sửa chữa một ban bệnh mới của máy giặt LG này. Rồi, thế thì cái máy giặt LG này thì ở trạng thái mà không có nước, trong lòng mà không có nước như này thì chúng ta thử chế độ giặt và vắt thì đều hoạt động rất là ok. Tuy nhiên mà khi mà giặt thực tế thì máy lại không vận hành được và cũng đã báo một cái lỗi. Rồi thì mình sẽ thử cho các bạn này. Chúng ta sẽ thử ở chức năng giặt này. Đó, cân đồ được đúng không ạ? Máy vẫn giặt bình thường, cân đồ và cấp nước hoạt động rất là bình thường. Kể cả chúng ta thực hiện chức năng vắt thì máy vẫn thực hiện bình thường. Tuy nhiên khi giặt thực tế thì máy mới báo lỗi. Thì mình sửa chữa cái ban bệnh của cái máy này thì mình sẽ chia sẻ cho anh em tham khảo xem tại sao giặt được bình thường, vắt được bình thường mà lại khi hoạt động thực tế có nước vào thì chúng ta sử dụng thì nó lại gì? Nó lại báo lỗi. Đó, 51 phút và lúc này thì van đã bắt đầu rung. Lồng quay đều này là đang chờ cấp nước. Rồi van đã rung rồi. Rồi thì mình sẽ thử nhanh chức năng vắt để các bạn xem là chức năng vắt nó có thực hiện hay không. Rồi, bắt đầu thực hiện vắt. Lồng nó bắt đầu quay tít lên rồi đó các bạn thấy chưa? Như vậy là máy thực hiện là ở cả hai chế độ là giặt và vắt ở trạng thái không có nước như này là hoạt động rất là ok đúng không ạ? Rồi thì mình sẽ cho các bạn xem là cái lý do mà nó mắc cái bệnh này ở đâu, mà tại sao là chúng ta thử không có nước mà giặt vắt thì đều hoạt động tốt như này mà khi mà giặt thực tế thì lại không giặt được. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái biểu hiện của cái máy này. Rồi tạm thời mình sẽ bấm tắt nguồn đi. Rồi, đây là cái máy LG cửa trên 11 cân các bạn nhé. Máy 11 cân. Thì mình đã hạ cái máy nằm ngang ra để mình quay cho các bạn xem cái biểu hiện của nó là nó đang gặp phải cái bệnh gì. Đấy, vì sao mà nó lại là lúc chúng ta giặt không và thử không như vậy thì chạy ok, và chúng ta giặt thực tế thì lại không giặt được. Đây, mình sẽ mở nguồn lên này. Mình sẽ chọn chức năng vắt này. Rồi thì các bạn quan sát cho mình là khi mình thực hiện chức năng vắt ấy thì các bạn thấy là cái motor ly hợp này là nó vẫn chuyển đổi được hai chế độ giặt và vắt. Nhưng các bạn để ý cho mình là cái motor thoát nước này này, motor điều khiển bên thoát nước, thì các bạn thấy là motor nó hoạt động là cứ quay một tí rồi nó lại dừng. Đấy, các bạn nhìn motor này. Bình thường nếu motor này thoát nước là chúng ta phải gì?
là nó phải kéo thoát nước giữ im đúng không ạ? Thì các bạn sẽ để ý cho mình xem đấy, cái biểu hiện của nó chính là cái motor này nó cứ quay xong nó lại dừng, xong nó lại quay, nó lại dừng. Đấy, lẽ ra là gì, nó phải kéo thoát nước rồi đứng im. Đấy, cái lồng nó bắt đầu chạy rồi, các bạn thấy chưa? Mà cái motor thì cứ liên tục quay như vậy. Đấy chính là cái biểu hiện của cái bệnh của cái máy này. Thì sở dĩ cái motor mà nó cứ quay kéo dừng như vậy thì dẫn đến hiện tượng là nếu mà khi chúng ta giặt thực tế cái lồng giặt nó đầy nước thì nó sẽ cứ kéo lại nhả thì cái lượng nước ở trong thùng máy giặt sẽ rất là lâu thoát hết, và chờ quá lâu thì máy sẽ báo lỗi. Thì đấy chính là cái biểu hiện bệnh của nó. Thì do là cái này gì, nó không giữ im ở trạng thái kéo mở mà nó cứ kéo rồi lại đóng, kéo rồi lại đóng. Như vậy là cái lượng nước trong thùng nếu mà chúng ta giặt ở cái mức nước cao thì để mà thoát được hết mấy chục lít nước thì nó sẽ rất là lâu. Đấy, chính vì thế mà đợi quá lâu thì máy nó cũng sẽ báo lỗi. Đấy, động cơ nó quay tít rồi các bạn này, lồng nó quay tít lên rồi. Rồi mình phải bấm tạm dừng, chẳng máy nó sẽ quay tốc độ cao, nó sẽ nhảy. Đấy, các bạn để ý motor xả là liên tục quay, trong quá trình vắt liên tục quay. Rồi sau khi cho các bạn xem cái biểu hiện ở phía dưới cái motor kéo thoát xả nước ở phía dưới của máy, thì sau đây mình đã mở máy ra như này rồi, và mình đã lật cái bo sấp ra đây. Thì mình chia sẻ cho anh em, chúng ta sẽ bắt đầu khám cái bệnh này ở đâu và như thế nào. Thì cái ban bệnh này nó liên quan tới cái vấn đề là gì ạ? Là liên quan tới cái vấn đề là cái motor xả kéo thoát nước thì các bạn thấy là nó đã chạy được rồi, tuy nhiên là nó không chạy liên tục, không dừng. Thì chính vì vậy mà chúng ta sẽ phải kiểm tra và xử lý cái vấn đề liên quan đến tín hiệu phản hồi của cái motor xả. Thì motor xả 3 giây thì các bạn biết rồi, nó sẽ có một cái chân tín hiệu phản hồi về. Thì chúng ta sẽ tháo cái bo sấp ra như này và chúng ta sẽ lần mạch cho mình, lần mạch trước. Còn tất nhiên là mình sửa nhiều thì mình đã nắm rất là rõ rồi, thì mình chia sẻ để anh em tham khảo thôi. Các bạn nào chúng ta mới làm chúng ta phải tích cực lần mạch. Thì ở đây các bạn để ý là những cái dây lớn này này, thì cái dây xanh này là cái dây mà gọi là fan, là sẽ cấp điện chung cho hai cái motor phía dưới. Đó, thế còn cái dây tím này là cái dây pha L, mà dây sẽ điều khiển cấp nguồn còn lại cho hai cái motor. Thì ở đây các bạn thấy là trên cái mạch bo sắt này nó có hai con relay, hai con relay 12V điều khiển cấp nguồn còn lại. Đó, nó sẽ nhận lệnh từ cái bo điều khiển phía trước qua cái bỏ dây rác kết nối ở đây để điều khiển thì hai con relay này đóng cấp nguồn cho hai con motor xả ở phía dưới. Thế thì ở chỗ này các bạn thấy còn có 4 dây đúng không ạ? Thì cái dây trắng sọc đen này, hai dây trắng sọc đen ở đây là hai cái dây mà gì sẽ cấp điện từ hai con relay này xuống cho hai cái con motor xạ, và hai cái dây là dây trắng và dây nâu này là hai tín hiệu phản hồi của hai motor. Thì cái việc lần mạch thì chúng ta phải lần mạch trước. Thì các bạn đây mình chỉ trên cái mạch điện luôn. Thì cái dây xanh nằm ở đây là dây cấp điện chung pha N này, dây tím là pha L. Thì các bạn thấy nó đi vào gì, hai cái tiếp điểm của con relay, hai relay luôn, tức là dây cấp nguồn điều khiển. Thì hai cái tiếp điểm của con relay này là một dây nó sẽ đi lên cái dây trắng sọc đen nằm đây, và một cái dây nó sẽ đi lên cái vị trí trắng sọc đen ở dưới này tiếp. Thì chúng ta sẽ điều tra cho mình xem là cái dây nào trong hai cái dây này là cái dây sẽ cấp nguồn cho cái motor xả kéo ly hợp, và cái dây nào là dây cấp nguồn cho cái motor kéo thoát nước. Còn hai cái chân này thì các bạn sẽ thấy là gì, nó chính là hai cái tín hiệu phản hồi của motor, và nó sẽ đi về qua cái mạch điện trở này và IC quang này để báo hiệu tín hiệu phản hồi của hai motor. Thế thì nhiệm vụ chúng ta đây là chúng ta chỉ xử lý một cái vấn đề của cái motor thoát nước thôi, còn motor kéo mở ly hợp thì nó vẫn đang hoạt động ok. Thì đây thì các bạn thấy là sau khi cái tín hiệu ở dưới motor nó phản hồi về hai cái dây này thì nó sẽ đi vào hai cái gì, vào cái từng cái con điện trở này. Thì một con là làm việc cho motor xả kéo mở ly hợp, còn một con thì làm việc cho motor kéo thoát nước. Sau khi qua điện trở 200k đó thì nó sẽ kích vào cái chân 12 của cái IC quang này, và nó sẽ phản hồi cái tín hiệu ở chân 34 về cái rác cắm nằm ở đây, và sẽ báo hiệu về cho vi xử lý biết. Rồi sau đây mình sẽ mở máy lên và chúng ta trực tiếp đo ở trên cái mạch như này. Rồi mình sẽ chọn chức năng vắt, cái chức năng mà nó đang bị bệnh.
Đây các bạn nhé, thì chúng ta sẽ để một que ở chân dây N này, chúng ta sẽ để một dây ở pha N này, và chúng ta sẽ đo cho mình xem là cái con dơ le nào. Có 220V này. Đấy, các bạn thấy là nó cứ liên tục đóng. Rồi, như vậy là con dơ le phía trên. Con dơ le phía trên là con dơ le mà mình đang đo này. Đó, các bạn thấy là cứ liên tục có điện đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đo cho mình luôn là nó sẽ cấp điện lên chân này đúng không ạ? Đây, nó cấp lên chân này. Rồi, và nó phản hồi về cái chân này các bạn nhé. Phản hồi về cái chân này ạ. Rồi, chúng ta sẽ đo vào cái đầu điện trở cho mình. Nó sẽ báo về cái đầu điện trở. Đấy, nó sẽ báo về cái đầu điện trở đó. Đấy, các bạn thấy là gì? Nó kim cứ lên. Kim cứ lên rồi về suốt trong quá trình máy đã bắt đầu vắt rồi, đã tăng tốc rồi. Đây, thì mình để cái đồng hồ nó gần chút xíu nữa để cho chúng ta quan sát tổng thể. Mình sẽ đo vào đầu cái điện trở luôn, cùng cái đồng hồ để chúng ta tiện quan sát. Đó, các bạn thấy là kim cứ lên rồi lại về. Chúng ta sẽ đo sang bên kia đầu điện trở cho mình này, để kiểm tra xem điện trở có đứt không. Chúng ta sẽ đo sang cái đầu gì còn lại của điện trở. Thì các bạn thấy là một điều khác lạ là gì ạ? Mặc dù cái đầu bên kia điện trở là gì? Điện áp cứ đóng mở liên tục thay đổi như vậy, nhưng đầu điện trở bên này thì chúng ta thấy là gì? Không thay đổi đúng không ạ? Điện 220V là đứng im. Đó. Nhưng còn cái đầu điện trở còn lại thì kim cứ lên rồi lại về. Đó. Kim lên rồi lại có lại mất. Lồng nó quay tít rồi các bạn nhé. Rồi, thế thì theo như cách đo như vậy thì để chúng ta khẳng định điều gì ạ? Thứ nhất là cái dơ le này điều khiển cấp nguồn tốt, cái motor xả dưới là gì? Hoạt động tốt đúng không ạ? Và các bạn thấy là điện áp ở cái chân tín hiệu là báo về như vậy mà nó cứ có mất như vậy, thì điều đó chứng tỏ là cái tiết điểm ở trong cái motor là hoạt động tốt. Mà vấn đề đang bị bệnh ở đây đó là chính là gì? Cái mạch xử lý tín hiệu phản hồi chính là cái con trở này và con IC quang này. Thì các bạn vừa thấy mình đo là gì? Cái đầu điện trở bên này là cái tín hiệu phản hồi ở dưới motor về là gì? Tín hiệu liên tục có rồi mất 220V đúng không ạ? Nhưng mà cái phía bên đầu điện trở này chúng ta đo là lúc nào có 220V, không hề thay đổi giống như đầu bên này. Như vậy có thể là bị hư hỏng điện trở hoặc IC quang, thì chúng ta sẽ kiểm tra hai cái linh kiện này cho mình, xem là cái mạch xử lý tín hiệu phản hồi này về ra đến cái vị trí rắc cắm này để chạy về cái bo, nó sẽ chạy theo sợi dây điện nằm ở đây, phải về cái bo vi xử lý nằm ở đây. Thì đó chính là cái nguyên nhân hư hỏng của nó. Thì sau đây mình sẽ tiến hành nhấc linh kiện ra và chúng ta sẽ kiểm tra trực tiếp. Đây, mình đã nhấc hai con điện trở này ra. Mình đã nhấc hai IC quang ra. Thì con bên này mình hàn lên đây, con bên này thì mình hàn lên đây để mình đo cho anh em chúng ta tham khảo thêm. Thế thì để đo, chúng ta sẽ kiểm tra cho mình cái mạch đang bị hỏng là cái điện trở này, IC quang này. Thế còn con bên này nó không hỏng, vẫn làm việc tốt, mình chỉ nhấc ra để cho anh em đo so sánh thôi. Thì để đo được có điện trở này mà không muốn nhấc có điện trở ra khỏi thì các bạn rút cái rắc cắm ở đây ra cho mình. Thì các bạn rút cái rắc ra như này để cho nó không liên quan tới cái phần motor phía dưới. Đây, mình sẽ đo cho các bạn xem này. Đầu tiên chúng ta sẽ đo cho mình con điện trở. Đó. Thì các bạn thấy là nó khoảng điện trở này là 200k. Đây, mình chập que nhá, chập que cho các bạn xem này. Đúng không ạ? Thì con điện trở này nó có điện trở khoảng tầm 200k. Thì các bạn thấy là kim đồng hồ lên khoảng tầm hơn 20 một tí đúng không ạ?
Rồi con điện trở tiếp theo này các bạn thấy này. Như vậy là hai điện trở giống nhau là ok đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đo so sánh cho mình này. Ta đo con hỏng trước. Ta đo chân 12 là gì? Kim lên này, mình đảo que đây. Chúng ta đảo que là kim. Vừa quay vừa đo nó hơi khó đấy các bạn ạ. Kim không lên đúng không ạ? Chúng ta đo cho mình chân 34 này. Kim không lên. Mình đảo que này. Kim không lên cả hai chiều. Như vậy là gì? Cái chân 34 của con IC quang đang bị hư hỏng này là gì? Chân 34 là không lên cả hai chiều. Thì mình sẽ đo cái con đang làm việc được này, các bạn xem này, kim lên. Đúng không ạ? Chân 12 là mình đo chiều thứ nhất là kim lên này. Mình đảo que này. Kim không lên đúng không ạ? Đôi khi các bạn sửa chữa thì chúng ta có hai con cạnh nhau thì chúng ta nên đo so sánh để chúng ta nhận định được là nó sử dụng là IC quang gì, và chúng ta có thể so sánh được là con sống con chết, hai con mà giống nhau thì không thể nào chết được. Thì các bạn hãy đo chân 34 này, các bạn thấy kim lên đúng không ạ? Thang 10k kim lên, mình đảo que này, mình đảo que lại này, các bạn thấy là kim không lên đúng không ạ? Đây các bạn nhá, mình đảo quay lại. Khi mà đo linh kiện dán thì các bạn nên hàn vào một chân vào cái linh kiện ở trên mạch để cho chúng ta không phải giữ con linh kiện đó. Rồi các bạn thấy là gì? Một chiều lên một chiều không lên đúng không ạ? Như vậy con IC quang tốt đang làm việc được là chân 34 một chiều lên một chiều không lên giống như thông thường. Đó. Đấy, kim lên này. Thế còn con hư hỏng thì mình đo lại cho các bạn xem lần nữa là con hư hỏng này. Đấy, chúng ta đo là gì? Chân 34 là kim không lên này. Chúng ta đảo que này. Đấy, đảo que là nó cũng không lên. Như vậy kết luận là gì? Hư chân 34 IC quang này. Và mình sẽ thay nó bằng con 817. Thì có thể IC quang người ta ghi PC 817 hay bao nhiêu 817 đều được các bạn nhé. Thì các bạn thì mình hay dùng phổ biến thì cái con 817 rất là dùng phổ biến thì mình sẽ thay con này bằng con 817. Đó. Còn con này thì mình sẽ hàn trả lại. Vì nó không hư hỏng ta sẽ hàn trả lại. Rồi, sau khi thay thế cái con linh kiện bị hư hỏng ở đây rồi thì mình sẽ thử máy và chúng ta sẽ kiểm tra lại xem nó có liên tục đóng mở điện cho con dơ le liên tục đóng mở điện hay không. Thì hiện tại con hư hỏng thì mình vẫn hàn đây và mình thay thế một con 817 vào đây, còn con không hỏng mình hàn trả lại rồi. Chúng ta sẽ thử máy ở chức năng vắt. Chúng ta sẽ đo xem là cái đầu cho linh kiện điện trở lúc trước chúng ta đo là điện nó cứ đóng mở thì bây giờ chúng ta đo xem nó còn như vậy nữa không. Rồi, có điện. Rồi, có cái rồi mất. Lồng đã bắt đầu quay. Các bạn thấy là gì? Có cái mất. Đây mình thử lại cho các bạn xem nhé. Chúng ta sẽ thử chức năng vắt này. Rồi, nếu chúng ta sẽ nhanh tay chúng ta đo cho mình xem đầu con điện trở đó. Đấy, có điện này. Khi nào motor có tín hiệu báo về cái là gì? Là nó sẽ mất đúng không ạ? Rồi, nó đã mất. Như vậy là nó đã làm việc được. Còn lúc trước chúng ta đo là gì? Liên tục có mất đúng không ạ? Thì các bạn thấy là lồng đang đứng im, sắp chuẩn bị quay. Lồng đã quay rồi. Lồng nó bắt đầu quay. Sau đây thì mình sẽ vật máy xuống và mình sẽ cho các bạn quan sát xem là cái motor kéo thoát nước nó có còn chạy liên tục trong quá trình vắt như lúc trước ban đầu chúng ta kiểm tra hay không. Rồi, mình đã vật máy ra và mình sẽ chọn thử chức năng vắt và chúng ta sẽ quan sát cái motor.
Rồi thì các bạn để ý là từ lúc bắt đầu bật cho đến cái lúc mà chúng ta thấy là cái lồng giặt nó quay thì cái motor kéo thoát nước kia nó hoạt động như thế nào. Lúc ban đầu trước khi sửa chữa thì các bạn thấy là cái xả bắt đầu kéo rồi này, các bạn để ý này. Lúc ban đầu trước khi sửa chữa thì chúng ta thấy là gì? Cái motor xả theo thoát nước này nó sẽ hoạt động chạy liên tục, chạy đóng nhả liên tục trong cái lúc toàn bộ quá trình vắt, thậm chí là lúc cái gì cái lồng vắt này nó quay tít rồi nó vẫn cứ liên tục đóng mở. Thì các bạn thấy là sau khi chúng ta sửa là nó kéo lên và nó đứng ở vị trí này. Đó. Như vậy là motor kéo thoát nước đã đứng yên. Chúng ta sẽ chờ cho đến lúc cái lồng vắt quay. Rồi, như vậy là lồng vắt đã quay đều và quay tít lên và motor không hề chạy nữa và nó đã kéo xả và giữ yên. Như vậy là chúng ta đã sửa chữa thành công cái ban bệnh này rồi. Rồi thì mình cũng sẽ xin kết thúc cái video chia sẻ cái việc sửa chữa cái ban bệnh này của máy LG tại đây, và cũng xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ sửa chữa thành công cái ban bệnh tương tự như này. Mình hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé. Đây mình cho các bạn xem cái bo sáp chúng ta vừa sửa đây ạ.